Chào mừng mọi người quay trở lại với kênh Handmade của nhà Buka Snow. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho mọi người làm một cái mẫu móc khóa hình một bạn vịt đang tắm bồn tắm như thế này. Nhìn bạn ấy thư thư giãn ha. Đấy, nhìn gương mặt bạn ấy nè, chill ghê luôn. Đó thì để mà mình làm cái mẫu móc khóa này á thì mình sẽ cần len các màu như thế này, và mình sử dụng là len Milcoton 125g ấy. Đó, thì mình sử dụng một ít màu xanh của nước nè, màu hồng nhạt ha, rồi màu trắng, vàng nhạt, vàng đậm để làm cái chăn nè, và cái nón màu tím ha. Đó, thì những cái màu để sử dụng để làm cho bạn này thì các bạn có thể phối theo ý thích của mình. Đó. Rồi về kim á, thì mình sử dụng là kim 2.5mm. Tiếp theo là mình có dùng móc khóa, cái còng móc khóa như thế này. Và một cái chuông nhỏ. Chỉ có vậy thôi, một ít má hồng để mình lát nữa mình trang điểm cho bạn ấy ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu vào để mà làm bạn vịt này ha. Rồi trước hết mình sẽ móc cái phần bồn tắm này ha, cái phần màu hồng này. Rồi tiếp theo mình sẽ móc cái phần nước màu xanh này, rồi mình sẽ nối nó lại. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn mọi người móc cái phần bồn tắm trước. Thì mình sử dụng len là màu tím nè. Mình tạo vòng tròn mã thuật. Rồi mình lấy mũi đầu tiên ha. Rồi mình sẽ móc vào vòng tròn này là 6 mũi đơn. 1 mũi, 2, 3, 4, 5 và 6. Rồi mình sẽ rút cái vòng tròn này lại. Rồi ở đây mình sẽ móc mũi dời vào mũi đầu tiên nè ha, để kết hàng ấy. Rồi kết thúc hàng thứ nhất, mình lên hàng thứ hai. Ở đây mình lên hàng thứ hai rồi mình sẽ móc vào mỗi chân là 2 mũi đơn cùng chân. Rồi mình tăng lên đây, 1 mũi đơn, 2 mũi đơn. Rồi qua chân tiếp theo, 1 mũi đơn, 2 mũi đơn. Mình cứ lặp lại như vậy cho đến hết cái hàng số 2 này thì mình sẽ có là 12 mũi. Rồi mũi tiếp theo nè, 1 mũi đơn, 2 mũi đơn chung chân nè. Rồi cũng vẫn cứ lặp lại. Rồi mũi cuối cùng. Và bây giờ mình sẽ kết hàng, móc vào đây để kết hàng. Đó. Rồi mình lên hàng thứ 3, lên một bến ha. Rồi, ở đây mình sẽ bắt đầu tăng tĩnh tiến. Rồi mình tăng tĩnh tiến là ở chân thứ nhất mình móc 1 mũi đơn nè. Chân thứ hai mình sẽ móc 2 mũi đơn chung chân. Đó. Rồi mình sẽ lặp lại cái công thức tĩnh tiến này. Chân tiếp theo là 1 mũi đơn nè. Rồi kế đến 2 mũi đơn chung chân. Rồi mình chỉ việc lặp lại như vậy thôi. 1 mũi đơn nè. Rồi 2 mũi đơn chung chân. Tiếp theo. Rồi 1 mũi đơn. Rồi 2 mũi đơn chung chân. Rồi mình cứ lặp lại như vậy cho đến hết cái hàng này ha. Rồi chúng ta kết thúc hàng thứ 3 ha. Rồi lên một bính. Rồi bắt đầu từ hàng thứ 4 nè. Mình sẽ vẫn tiếp tục tăng tĩnh tiến ha. Mình sẽ tăng lên 2 đơn và 1 mũi tăng. Đó, thì mình sẽ tăng như thế nào? Thì 2 đơn. Đây, 1 đơn. Thì ở đây thay vì mình móc 2 đơn và 1 mũi tăng thì mình sẽ bắt đầu tản mũi ha. Thì mình sẽ tản mũi như thế này. Chân này mình tiếp tục móc 1 đơn nè. Rồi móc 2 đơn là đây là 1 mũi tăng rồi nè. Rồi ở 2 chân tiếp theo mình sẽ móc 2 mũi đơn bình thường. Rồi
Rồi, mũi tiếp theo nữa mình sẽ móc là một mũi tăng. Đó. Là đảm bảo công thức là 2 mũi đơn và 1 mũi tăng. Rồi mình sẽ lặp lại như thế, 1 đơn, 2 đơn. Đến đây là 1 mũi tăng nè. Rồi. Mình sẽ lặp lại như vậy luôn cho đến hết hàng ha. Đây là 2 đơn, mũi tăng. Rồi, vì ở hàng này mình tản mũi cho nên là đến chân cuối cùng mình sẽ còn lại 1 mũi đơn lẻ ra. Đây. Này, chân cuối cùng đây, mình sẽ còn lại 1 mũi đơn nè. Đó. Thì mình sẽ đếm cái mũi đơn này cộng với cái mũi đơn đầu hàng này, nó sẽ trở thành công thức là 2 mũi đơn và 1 mũi tăng. Đó. Và khi các bạn móc các hàng mà tản mũi á, thì các bạn sẽ thấy là ở những cái chân cuối cùng nó sẽ lẻ ra như vậy. Nhưng mà không sao, như vậy là đúng đó. Rồi bây giờ mình sẽ lên hàng tiếp theo là hàng số 5 ha. Hàng số 5 thì mình sẽ tăng theo công thức là 3 mũi đơn và 1 mũi tăng. Rồi bắt đầu hàng thứ 5. Mình sẽ móc theo công thức là 3 mũi đơn và 1 mũi tăng ha. Rồi. 1 mũi đơn. 2 đơn. 3 đơn. Và bây giờ là 1 mũi tăng. Rồi mình lặp lại ha. 1 đơn. 2 đơn. 3 đơn và 1 mũi tăng. Đó. Rồi mình sẽ lặp lại như vậy cho đến hết hàng ha. Rồi mình sẽ tiếp tục tăng ở hàng số 6, số 7 là mình sẽ tăng lên là 4 đơn và 5 đơn. Đó. Rồi các bạn sẽ móc từ hàng số 5 này đến hàng 6, hàng 7. Rồi mình sẽ gặp lại nhau ha. Rồi mũi cuối cùng của hàng số 7 ha. Rồi mình sẽ kết hàng để móc hàng số 8. Thì với công thức của hàng số 8 là mình sẽ móc mũi chân sau, cho nên là mình sẽ kết hàng ở cái dây phía sau này. Đó. Đây mình sẽ lấy cái móc vào dây phía sau này, mình móc một mũi dời ha. Rồi mình sẽ lên một bính. Rồi mình sẽ bắt đầu móc theo công thức là 3 mũi đơn, 1 mũi tăng và 3 mũi đơn. Đó, công thức này sẽ được lặp lại 6 lần ha. Rồi 1 mũi đơn, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn nè. Rồi 1 mũi tăng. Đấy. Rồi tiếp tục 1 2 3. Rồi xong một lần của công thức. Rồi mình lặp lại lần thứ hai nè. 3 mũi đơn nữa nè. 1 2 3. Tiếp theo là 1 mũi tăng. Rồi 3 mũi đơn nữa. 1 2 và 3. Rồi công thức lặp lại lần thứ hai rồi đó. Bây giờ mình sẽ lặp lần thứ 3. Và mình sẽ lặp như vậy cho đến hết cái hàng này. Rồi mũi cuối cùng. Rồi, ở đây mình sẽ giờ kết hàng thì mình giờ kết hàng bình thường ha. Mình không móc ở cái chân phía sau nữa. Rồi mình cũng lên một bính. Và bắt đầu từ hàng số 9 đến hàng số 11 này mình sẽ móc các mũi đơn bình thường nữa, không tăng ha. Thì mình sẽ móc hàng 9, 10, 11 là 3 hàng với các mũi đơn bình thường. Rồi, những mũi cuối cùng của hàng số 11 nè. Đó. Rồi khi mình bắt đầu hàng số 12 thì mình sẽ móc mũi chân trước. Thì ở mũi chân trước thì mình sẽ móc như thế này. Mình sẽ móc ở cái dây phía bên trên này nè ha. Mình sẽ bắt đầu móc ở những cái dây này, cho nên là mình cũng sẽ kết hàng ở cái dây đó luôn. Đó, mình kết hàng qua đây. Rồi mình lên một bính ha. Ở hàng 12 này mình sẽ móc theo công thức là 7 mũi đơn và 1 mũi tăng. Rồi mình sẽ móc ở cái dây phía trên ha. 1 đơn nè. Rồi mũi
đơn thứ hai, mũi đơn thứ ba, thứ tư, mũi thứ năm, mũi thứ sáu và mũi thứ bảy. Rồi mình sẽ móc một mũi tăng. Rồi lặp lại ha. 1 2 3 4 5 6 và 7 ha. Rồi mũi tiếp theo là mũi tăng. Đây nè. Rồi này mọi người nhìn thấy ha, khi mình móc mũi chân trước á, thì nó sẽ dẫn ra như thế này nè. Đó là nó sẽ tạo được cái này là cái gì ta, cái viền của cái bồn tắm ấy. Rồi chân cuối cùng mình sẽ kết hàng. Rồi kết hàng, mình kết hàng là mình như bình thường ha. Rồi ở hàng thứ 13 14 15 thì mình sẽ móc toàn bộ là các mũi đơn ha, mình móc bình thường. Đây, móc bình thường các mũi đơn ha. 13 14 15 là 3 hàng tiếp theo mình sẽ móc như vậy. Mình móc bình thường và đến hàng 15 thì mình sẽ cắt chỉ luôn ha. Rồi mình sử dụng màu xanh. Hàng thứ nhất ha, mình tạo vòng tròn mã thuật. Rồi, mình sẽ lấy mũi đầu tiên nè. Rồi lên thêm một bính nữa. Mình sẽ móc vào đây là 6 mũi kép. 1 2 3 4 5 và mũi thứ 6 nè. Rồi kéo vòng tròn này lại. Rồi mình sẽ móc mũi dời. Rồi lên hàng thứ hai ha, mình sẽ lên 2 bính. Sau đó là mình sẽ móc 2 mũi kép cùng chân và móc vào chân phía sau. Đây, chân phía sau nè, mình sẽ móc 2 mũi kép cùng chân. 1 mũi nè, 2 mũi ha. Rồi, chân tiếp theo cũng là 2 mũi kép cùng chân. Rồi mình sẽ móc như vậy cho đến hết cái hàng này. Mình lặp lại là 6 lần. Mình đang lặp lại lần thứ 3 nè. Rồi 2 mũi kép cùng chân lần thứ 4. Bắt đầu hàng thứ 3 ha, mình sẽ lên 2 bính. Rồi ở đây mình vẫn tiếp tục móc với công thức là 2 kép cùng chân và mình móc ở chân phía sau ha. Rồi mình móc 2 kép cùng chân nè. Mũi kép thứ 2. Rồi qua chân tiếp theo, 2 mũi kép cùng chân. Rồi kết thúc hàng số 3 nè, mình kết hàng. Rồi mình lên một bính ha. Bây giờ ở hàng số 4 thì mình sẽ móc ở chân phía sau và móc với công thức là 1 mũi đơn và 1 mũi tăng. Thì ở đây mình sẽ móc 1 mũi đơn nè.
Rồi, trang tiếp theo là một mũi tăng. Rồi mình sẽ lặp lại như vậy, một mũi đơn và một mũi tăng cho đến hết hàng. Rồi, mũi tăng. Rồi tiếp tục một mũi đơn. Sau đó là một mũi tăng. Cứ như vậy cho đến hết hàng này ha. Rồi sau khi mình kết thúc hàng số 4, mình sẽ kết hàng và mình sẽ cắt luôn ha. Thì các bạn phải cắt một đoạn len dài một tí để lát nữa mình khâu vào cái phần bụng tắm á. Dài tầm khoảng 30 cm đi, tầm ở đó đi. Rồi để rồi mình lát nữa mình may vào. Rồi bây giờ mình sẽ may cái phần nước này vào cái chậu tắm này ha. Rồi mình sẽ một mũi của phần màu xanh mình sẽ may với một mũi của phần màu tím này. Chúng ta bắt đầu móc phần đầu của bạn vịt ha. Mình sử dụng len màu trắng nè. Rồi mình sẽ tạo vòng tròn mã thuật. Lấy mũi đầu tiên và mình sẽ móc vào đây là 6 mũi đơn. 1 2 3 4 5 và 6. Rồi mình rút cái vòng tròn này lại. Rồi mình sẽ kết hàng. Rồi lên hàng thứ hai, lên một bính và mỗi chân này mình sẽ móc vào đây là một mũi tăng, nghĩa là 2 mũi đơn chung chân đó. Mình sẽ móc một đơn nè, 2 đơn đó, chung một chân đó. Xong qua chân tiếp theo mình cũng móc 2 đơn. Rồi chân tiếp theo mình sẽ lặp lại như vậy là 2 đơn chung chân cho đến hết hàng này. Thì mình sẽ có là 12 mũi đơn sau khi kết thúc hàng số 2 này. Rồi kết thúc hàng số 2 mình kết hàng. Sau đó lên một bính. Ở hàng thứ 3 này mình sẽ móc là một mũi đơn và một mũi tăng. Đây, một mũi đơn. Sau đó sẽ là một mũi tăng. Rồi mình lặp lại ha, một mũi đơn. Rồi một mũi tăng. Mình cứ việc lặp lại như vậy cho đến hết hàng này với công thức là một mũi đơn và một mũi tăng. Mình sẽ có là 18 mũi đơn sau khi móc xong. Hàng số 4 và số 5 thì mình sẽ không tăng mũi nữa mà mình chỉ móc là 18 mũi đơn bình thường. Bây giờ mình sẽ móc hàng 4 và hàng 5, hai hàng. Mình chỉ móc các mũi đơn như vậy thôi. Rồi các bạn móc đến hàng số 6 mình sẽ móc như sau: 4 mũi đơn, mỗi chân là một đơn, 1 2 3 4. Tiếp theo là 4 mũi tăng. Thì mình sẽ móc 2 mũi đơn chung chân, lặp lại 4 lần. Lần thứ 3, rồi lần thứ 4. Rồi ở hai chân tiếp theo mình sẽ móc 2 mũi đơn bình thường, 1 đơn, 2 đơn. Rồi tiếp tục sẽ là 4 mũi tăng, 2 mũi đơn chung chân, mình lặp lại 4 lần nè. 1 nè, 2 3
4. Rồi, mình còn lại 4 chân cuối cùng thì mình sẽ móc 4 mũi đơn bình thường ha. Rồi mình sẽ kết hàng. Rồi đó một bánh. Tiếp tục hàng 7 và hàng 8 thì mình sẽ không tăng nữa mà mình móc các mũi đơn bình thường. Thì ở hàng 7, hàng 8 mình sẽ móc toàn bộ là 26 mũi đơn nha. Lặp lại cho hai hàng này. Mình cứ móc như vậy. Mình kết thúc hàng số 8 ha. Móc dời vào đây nè. Rồi lên một bính. Rồi bây giờ bắt đầu hàng số 9. Thì đầu tiên mình sẽ móc 4 mũi đơn. 4 mũi đơn ha. 1 2 3 rồi 4. Sau đó mình sẽ móc 4 mũi giảm. 4 mũi giảm nghĩa là 2 mũi giảm còn 1 mũi. Đó, 1 mũi giảm. Rồi mũi giảm thứ 2. Mũi giảm thứ 3. Mũi giảm thứ 4. Đó, rồi tiếp theo 2 chân nữa mình sẽ móc 2 mũi đơn bình thường. Rồi 4 chân tiếp theo sẽ là 4 mũi giảm. Đó, thì mình sẽ là 2 chân mình giảm còn 1 chân, 2 mũi mình giảm còn 1 mũi đó. 1 nè. 2 3 rồi 4. Rồi ở đây mình sẽ còn lại 4 chân cuối cùng thì mình móc 4 mũi đơn bình thường. Rồi kết hàng. Lên một bính. Rồi tiếp tục hàng số 10. Đầu tiên mình sẽ móc 2 mũi đơn. Sau đó là 1 mũi giảm. Rồi cái cụm này mình sẽ lặp lại 4 lần ha. Ở hàng thứ 11 nè, mình tiếp tục giảm ha. Giờ là mình sẽ móc 1 mũi đơn. Sau đó mình sẽ móc 1 mũi giảm. Rồi, tiếp tục là 2 mũi đơn. Rồi, tiếp theo là 1 mũi giảm. Rồi, mình sẽ móc tiếp 1 đơn, 1 mũi giảm. Bây giờ rồi 1 mũi đơn nữa, rồi 1 mũi giảm. Chân cuối cùng mình còn lại mình sẽ móc 1 mũi đơn. Rồi mình sẽ kết hàng và lên một bính. Rồi ở hàng 12 và hàng 13 thì mình còn lại 10 chân mũi thì mình sẽ móc 10 mũi đơn ha. Hàng 12, 13 mình không giảm nữa ha, mình chỉ móc 10 mũi đơn thôi. 5 6 7 8 9 và 10. Rồi hàng 12 hoàn thành xong. Đến hàng 13 mình cũng lặp lại như vậy thôi, mình móc cho hết hàng này. Rồi hàng này mình kết hàng xong mình cắt kỹ luôn ha. Rồi bây giờ móc phần cái chân nè. Cái chân thì mình sử dụng len màu vàng đậm hơn. Mình sẽ bắt đầu với 6 mũi bính. 1 2 3 4 5 6. Rồi mình quay lại từ chân thứ 2, mình sẽ móc 1 mũi đơn. Rồi cùng chân này mình sẽ móc thêm 1 mũi dời. Đến chân tiếp theo mình sẽ móc 1 mũi nữa kép. Rồi mình lên một bính. Sau đó quay lại mình sẽ móc 1 mũi dời vào cái đầu của mũi nối kép này. Mình sẽ móc 1 mũi dời vào đầu này. Rồi mình lại lên một bính. Và bước qua chân tiếp theo mình móc 1 mũi kép này.
Rồi mình lên một bính và móc vào đầu của mũi kép này một mũi dời, y chang cách làm lúc nãy luôn. Rồi lại lên một bính và qua chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi nửa kép. Rồi mình lại lên một bính và móc mũi dời vào đầu nửa kép này. Rồi mình sẽ qua chân tiếp theo mình móc một mũi đơn, là chân cuối cùng rồi đó, mình móc một mũi đơn. Rồi ở chân này mình móc tiếp một mũi dời luôn. Rồi mình sẽ cắt len. Đây, sau khi các bạn móc xong nó sẽ có hình dạng như thế này, nhưng mà khi mình dán tạo hình thì mình sẽ dán cho nó chụm lại, nó sẽ có cái hình như vậy. Đây, sau khi mà mình dán xong nó sẽ như thế này đây. Rồi bây giờ mình sẽ móc bằng cái nón ha. Này, cái nón cây bèo như thế này nè. Bây giờ mình sẽ móc bằng màu hồng ha. Đầu tiên là mình sẽ tạo vòng tròn mã thuật nè. Mình sẽ lên 2 bính và mình móc vào đây là 12 mũi kép. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 và 12. Rồi mình sẽ kết hàng. Rồi lên hàng thứ hai thì mình sẽ móc là một mũi đơn và một mũi tăng ha. Một mũi đơn, một mũi tăng. Đó. Rồi tiếp tục một đơn, một tăng, một đơn, một tăng. Rồi mình kết thúc hàng thứ hai. Rồi mình sẽ móc bằng bèo ha. Đầu tiên mình lên một bính, sau đó là mình sẽ móc ở chân trước này, cái chân phía trước nè, mình sẽ móc một mũi đơn, sau đó mình lên 1 2 3 bính. Rồi qua chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi đơn, vẫn là móc chân trước ha. Rồi cứ lặp lại như vậy, mình sẽ lên tiếp 3 bính nè. Rồi qua chân tiếp theo móc một đơn. Đó. Mình chỉ móc ở cái nhánh phía trước thôi. Mình sẽ lặp lại cho đến hết hàng.